Vậy chúng ta bắt đầu tuyến hành trình của một cái cuộc cách ly như thế nào của một du học sinh Đài Loan. Và ở đó là chúng ta vẫn phải check-in giống như thông thường. Thì thông thường thì ngày trước chúng ta có check-in nội địa thì khoảng 1 tiếng, nhưng giờ đây check-in nội địa 2 tiếng và check-in quốc tế cũng vậy, thì 2 tiếng đến 3 tiếng. Và mình cũng ra check-in khoảng 3 tiếng và cũng là một trong những người check-in đầu tiên. Sau đó thì lại có một cái điều đặc biệt ở đây trong cái thời gian này, đó chính là phải khai báo trong cái hệ thống cách ly để nhập cảnh. Và khi mà đến sân bay thì bắt đầu mua sim card khoảng 1.000 Đài tệ. Ở đây cái sim nó mình mua một cái gói trọn gói còn 30 ngày nên cũng hơi đắt. Cái thứ hai nữa, sau đó thì nhận hệ thống tin nhắn nhận hệ thống của Bộ Y tế. Sau đó thì khai báo y tế. Đấy, khai báo y tế khá là nhiều. Và cái bước thứ ba đó là gặp bộ phận y tế để kiểm tra cái giấy để xét nghiệm. Sau đó thì lại qua bộ phận hải quan là bước thứ tư, kiểm tra những cái giấy tờ có liên quan, giống như là giấy cho phép vào Đài Loan, passport của bạn, rồi giấy nhập học, rồi giấy cho phép của cái trường đó, của sinh viên quốc tế vào trường đó. Và có một điều đặc biệt đó là cái đội ngũ này rất là nam thanh nữ tú, rất là xinh đẹp nha. Giờ thực sự mà nghĩ là cái khu cách ly thì nó sẽ nói chung là nó không có sự to lớn và đẹp lắm, nhưng mà khi mình đến cái khu của mình thì mình cảm thấy nó giống như một cái khách sạn 3 sao vậy, thì chắc có lẽ là vậy. Nó là khu khách sạn Paris Hotel ở Cao Hùng, và phòng của bên này 707 là phòng mà các bạn nói là số 7, số của sự may mắn. Chúng ta thử tham quan cái phòng này như thế nào nhé, để xem một cái phòng mà cách ly bên này thật sao. Nhìn chung thì mình cảm thấy khá là thích, và bây giờ mình sẽ đi tham quan từng thứ nhé. Đây là cái cửa và cái phòng, thì trong này thì vẫn có để đầy đủ tất cả các thông tin của khách sạn. Tuy nhiên thì tiếng Tài khá là nhiều dưới này, và dường như mình không có thể hiểu hết được, không thể biết hết được tiếng này. Đây, rồi chúng ta đi vào bên trong. Đã qua bên này mình tham quan một xíu, bỏ chìa khóa vào đây để có điện. Đây là hệ thống công tắc. Đầu tiên thì có một cái tủ lạnh mini ở đây, nhưng mà chắc là người ta sẽ không để những cái vật dụng gì ra. Đây, mini 30 nha. Ở trên này thì người ta để một loại các nước, cái ấm nha, nấu nước nữa, mà mình đã mang qua bên kia rồi, mình mang qua mình nấu nước. Cái bình cồn ha, bình sát khuẩn ở đây đó. Và cái này khá là kỹ nha, người ta ở đâu cũng có cả. Ở sân bay thì khá là nhiều. Trước khi mình lên xe mình về tại khách sạn thì người ta đã phải xịt toàn bộ cái vali của mình, ba lô của mình, và ngay cả bản thân mình cũng giang tay ra để người ta xịt tứ phía cả. Nói chung là cũng khá là vui. Còn đây là cái giỏ quà. Cái giỏ quà này thì khi mình đến khách sạn cách ly á, thì những người bạn ở trường mình đã sang để đón, và sang để đón thì tặng một cái giỏ quà có tên của mình luôn nha. Và mình sẽ làm mình sẽ quay một cái đoạn là trong này có cái gì nha, quà trong này như thế nào. Để trong này
Bên này thì có giấy lau nha. Còn cái này nữa, cái này thì chắc là tissue paper, nhưng mà cũng chưa hiểu là cái này sẽ làm gì nữa, tôi sẽ tìm hiểu sau vậy. Còn cái này thì là túi ni lông, người ta sẽ dùng để đựng rác ở trong này, và chúng ta sẽ phải, sau khi mà dùng xong những cái vật dụng đó thì phải bao bọc lại và để ở phía trước. Thì khi mà để ở phía trước thì nó được bao bọc với tất cả mọi thứ rất là kỹ. Còn ở đây thì theo mình nghĩ là đây là nước mà mình có sợ trong này, thì nước người ta đã chuẩn bị hẳn luôn một cái thùng nước như vậy. Người ta sợ rằng là chắc có lẽ là người ta đã chuẩn bị cả hẳn và khỏi phải mang tới nhiều lắm. Và bởi vì nó là khu cách ly cho nên hầu như những cái thứ được bao bọc rất là nhiều. Cái đây là cái giá treo nhỏ nhỏ chắc, và mình treo cái áo khoác của mình luôn. Ví dụ giả sử như bao bọc cái công tắc này, cái công tắc được bao bọc ở đây là cái bao ni lông các bạn nha. Chúng ta vào bên trong thử. Bên này thì cái vali của mình mình để đây. Chúng ta thấy là phòng của mình đây, phòng cách ly của mình đây. Nhìn tổng thể thì khá là ổn đúng không? Dạ, khá là ổn. Ở ngoài kia thì có cả cái view nữa, view khá là đẹp. Xíu nữa nó sẽ đi qua. Thì người ta đã cho mình cái phòng twin, phòng 2 giường khá là lớn, chắc ở một giường thôi. Bên này thì mình đã ngủ đêm ngày hôm qua, bây giờ thì hơi lộn xộn xíu, bừa bộn một xíu, các bạn thông cảm. Cái đây là bức tranh ở trong phòng, nhìn cũng khá là ổn ha. Cái bên này mình một trong những cái cần lưu ý đó là cái ổ cắm như thế này, cắm chỗ dẹt chứ không phải chỗ tròn như bên mình nha. Các bạn cần lưu ý. Rồi bên này mình để sách, mình dặn một vài thứ. Xin chào các bạn, rất là vui được gặp các bạn trong một cái căn phòng của cách ly nhưng mà rất là đẹp. Mình nghĩ đó là một trong những nơi mà mặc dù là 14 ngày khá là buồn đúng không, nhưng mà sẽ vui khi mà cũng thoải mái khi mà ở trong một không gian như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ tham quan cái không gian, cái view bên ngoài để xem nhé. Đây là cái view đây đó, cái view đó. Buổi sáng mở ra cũng khá là ổn các bạn nha. View này thì là view thành phố. Ok, xin chào các bạn. Đối với cái nội dung này thì chúng ta sẽ nói đó là về bữa ăn của người Đài như thế nào. Thì ở trong này thì mình sẽ thực ra là nói về bữa ăn của người Đài thì không đúng lắm, bởi vì đây là cái thời gian mà mình đang cách ly, thì mình sẽ ăn trong cái cách ly như thế nào. Thì mình đã đến đây khoảng từ ngày 30 cho đến giờ thì khoảng được khoảng 7 ngày rồi nha. Thì ít nhất tính ra khoảng 3 bữa thì có nghĩa là 21 bữa, 3 x 7 21 ha. Nhưng mà có một điều là mình thấy rằng là dường như là người ta rất là sử dụng dầu mỡ cũng nhiều nha, hầu như tất cả các bữa luôn. Và một bữa duy nhất thôi mình nhận được đó là có cái súp lơ, tức là người ta hấp hay người ta luộc gì đấy. Còn lại dường như là tất cả đều dầu mỡ. Cái thứ hai nữa là chúng ta không có nước chấm. Nếu như ở Việt Nam chúng ta quen với việc là chấm như thế nào rồi, ra sao đúng không? Thì bây giờ là không có nước chấm luôn. Và nghe các bạn nói thì nếu như bạn muốn chấm thì thường là chấm nó xì dầu. Nhưng mà trong trường hợp của mình thì dường như là được cho này một số món như là có gà này, rồi vân vân, nhưng mà lại không có nước chấm nha. Và chúng ta cũng thấy thưởng thức nó trong cái hoàn cảnh như thế này, và chúng ta sẽ khám phá những điều ẩm thực, những cái điều thú vị khác về ẩm thực. Và bây giờ thì mình muốn chia sẻ một xíu về cà phê và thưởng thức cái lon cà phê này như thế nào nhé. Bởi vì bác Tài mua vào buổi tối, mình thì uống cà phê một giọt vào buổi tối thì cũng có thể không ngủ được, cho nên thôi mình chọn một buổi sáng mình sẽ uống cà phê để xem cà phê ở đây như thế nào, hương vị của nó ra sao. Tất nhiên mỗi cái quán cà phê, mỗi nơi và mỗi hương vị cà phê sẽ khác nhau, nhưng mà mình muốn so sánh thử xem là cà phê bên này như thế nào. Còn những cái video tiếp theo có thể là mình sẽ đi đến một quán cà phê cụ thể để so sánh giữa cà phê Việt và cà phê Đài Loan ra sao nhé. Bây giờ chúng ta thưởng thức là cà phê như thế nào nha. Uống nhé.
Ừm, Vừa mới uống một xíu về cái cà phê này, và cái điều đầu tiên mà mình nói là đây là loại cà phê sữa. Trong này thì thực ra có mùi sữa thì nó không có nhiều, nhưng mà à, nó nó vẫn là không phải là cà phê nguyên chất, cà phê đen. Và cái thứ hai nữa là nó khá là loãng các bạn, khá là loãng. Mình nghĩ là như vậy, nếu như một lần bạn đến với Đài Loan, hãy thử uống nó thử xem nhé. Vì theo cảm nhận của mình thì khá là loãng so với cà phê ở Việt Nam. Và ngay cả cà phê mà đóng gói hay lon như thế này thì cà phê ở Việt Nam vẫn đậm hơn. Chắc có lẽ đây chính là những cái phong cách của Đài Loan. Theo một cái trường phái là cà phê của châu Âu và Mỹ thì thông thường người ta sẽ uống cà phê nó hơi loãng hơn xíu so với cà phê của Việt Nam của chúng ta. Nơi mà xứ sở của cà phê, đúng không? Sau Brazil, chúng ta vẫn là một trong những đất nước hàng đầu về cà phê. Chúng ta với cái nguyên liệu cà phê và cái chất của cà phê, tất cả mọi thứ đều làm nên một thương hiệu cà phê Việt rất đặc biệt, đúng không? Mình nghĩ nếu như lon như thế này chắc là mình sẽ uống được nhiều hơn so với cà phê Việt. Cà phê Việt khi mà uống vào buổi sáng thì được, cà phê Việt khi mà uống vào buổi chiều á thì các bạn biết là, và ngay cả buổi tối nữa thì thường là rất khó ngủ. Và còn cà phê này thì mình nghĩ mình sẽ uống được nhiều hơn. Và chúc các bạn có một ngày mới đầy năng lượng dưới cà phê, dù là cà phê Việt hay là cà phê ở Đài Loan, nhưng hãy cố gắng làm việc tốt. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu.